chào quý vị và các bạn. Kính chào quý nhà đầu tư đang theo dõi chương trình tư vấn pháp luật về đầu tư được phát sóng hàng tuần trên kênh thông tin chính thức của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Tôi là Trang Nhung, chuyên viên tư vấn của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Và tôi là Thùy Dương, chuyên viên tư vấn của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Tôi rất vui khi hôm nay được đồng hành với chị Trang Nhung để chia sẻ những kiến thức pháp lý từ quý nhà đầu tư. Kính thưa quý vị khán giả, thưa quý nhà đầu tư nước ngoài, với sự phát triển không ngừng của thương mại quốc tế, có không ít nhà đầu tư đang có nhu cầu thực hiện hoạt động kinh tế tại Việt Nam, và qua đó thì pháp luật sẽ có một số quy định cụ thể về việc nhà đầu tư có thể mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp tại Việt Nam. Vậy thì việc mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp tại Việt Nam này sẽ được thực hiện như thế nào? Quy trình thực hiện cụ thể ra sao thì trong chương trình ngày hôm nay chúng tôi sẽ tư vấn và giải đáp các vướng mắc của quý nhà đầu tư về vấn đề này. Trước tiên, chị Thùy Dương sẽ giúp chúng ta giải đáp khái niệm liên quan đến thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Việt Nam. Vâng ạ, đối với thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam thì trước hết nhà đầu tư cần hiểu thế nào là tài khoản vốn đầu tư trực tiếp. Thì tài khoản vốn đầu tư trực tiếp được hiểu là tài khoản thanh toán bằng ngoại tệ hoặc đồng Việt Nam do doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, nhà đầu tư nước ngoài mở tại ngân hàng được pháp luật cho phép, và tài khoản này dùng để thực hiện các cái giao dịch liên quan tới hoạt động đầu tư trực tiếp tại Việt Nam theo quy định của pháp luật có liên quan. Vâng, sau đây để phân tích sâu hơn về thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Việt Nam thì trước tiên chúng ta cần nắm được là những cái đối tượng nào sẽ được mở loại tài khoản này. Căn cứ theo quy định tại khoản 1 điều 5 thuộc thông tư 06/2019 của Ngân hàng Nhà nước thì những đối tượng sau đây sẽ được mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Việt Nam. Thứ nhất là những doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài, bao gồm đối tượng thứ nhất là doanh nghiệp được thành lập theo hình thức đầu tư thành lập tổ chức kinh tế, là những doanh nghiệp có thành viên góp vốn hay là có cổ đông là nhà đầu tư nước ngoài, và sẽ phải xin giấy chứng nhận đăng ký đầu tư theo quy định pháp luật về đầu tư. Đối tượng thứ hai là những doanh nghiệp không thuộc các trường hợp quy định tại điểm A khoản 2 điều 3 thông tư 06/2019 của Ngân hàng Nhà nước, là những doanh nghiệp có nhà đầu tư nước ngoài nắm giữ từ 51% trở lên vốn điều lệ của công ty. Đối tượng thứ ba là doanh nghiệp được thành lập để thực hiện dự án PPP theo quy định của pháp luật đầu tư. Tiếp theo là những nhà đầu tư tham gia hợp đồng BCC và các nhà đầu tư trực tiếp thực hiện hợp đồng PPP theo quy định pháp luật về đầu tư. Đối với những đối tượng này thì pháp luật Việt Nam sẽ có quy định như thế nào về việc thực hiện thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Việt Nam? Chị Thùy Dương có thể làm rõ về vấn đề này được không ạ? Vâng, căn cứ theo khoản 2 điều 5 thông tư 06/2019 của Ngân hàng Nhà nước thì pháp luật Việt Nam quy định về việc mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp của nhà đầu tư nước ngoài tại Việt Nam như sau ạ. Thứ nhất là các cái đối tượng được nêu trên thì sẽ phải mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp bằng ngoại tệ tại một ngân hàng được phép để thực hiện các cái giao dịch thu chi hợp pháp bằng đồng ngoại tệ liên quan đến hoạt động đầu tư trực tiếp tại Việt Nam. Thứ hai là tương ứng với loại ngoại tệ góp vốn đầu tư thì chỉ được mở một tài khoản vốn đầu tư trực tiếp bằng đồng ngoại tệ đó tại một ngân hàng được phép. Thứ ba, trường hợp đầu tư bằng đồng Việt Nam thì được mở một tài khoản vốn đầu tư trực tiếp bằng đồng Việt Nam tại ngân hàng được phép nơi đã mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp bằng đồng ngoại tệ để tiến hành thực hiện các hoạt động thu chi hợp pháp bằng đồng Việt Nam liên quan đến hoạt động đầu tư. Thứ tư là trường hợp nhà đầu tư nước ngoài tham gia vào nhiều hợp đồng BCC hay là trực tiếp thực hiện dự án PPP thì sẽ phải mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp cho từng hợp đồng cũng như là từng dự án này. Ngoài ra thì nhà đầu tư lưu ý rằng là việc góp vốn đầu tư bằng tiền của nhà đầu tư nước ngoài hay của nhà đầu tư Việt Nam trong tổ chức kinh tế có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thì sẽ phải tiến hành thông qua việc chuyển khoản vào tài khoản vốn đầu tư trực tiếp. Cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của chị Dương ạ. Thưa quý nhà đầu tư, để có thể thực hiện thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Việt Nam một cách thuận lợi thì trước tiên quý nhà đầu tư cần nắm được các bước mà mình cần làm trong thủ tục này, bao gồm đầu tiên là chuẩn bị đầy đủ hồ sơ cần thiết. Sau đó quý nhà đầu tư sẽ nộp hồ sơ tới ngân hàng được phép mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp, và khi hồ sơ hợp lệ thì quý nhà đầu tư sẽ được cấp một tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Việt Nam. Và để chuẩn bị đầy đủ hồ sơ phục vụ cho thủ tục này thì nhà đầu tư sẽ cần chuẩn bị trước những giấy tờ tài liệu gì? Chị Dương có thể trao đổi kỹ hơn về vấn đề này được không ạ? Vâng, đối với hồ sơ mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Việt Nam, thành phần hồ sơ cũng phụ thuộc nhiều vào yêu cầu cụ thể của ngân hàng nơi mà quý nhà đầu tư dự kiến mở tài khoản. Tuy nhiên, thông thường hồ sơ sẽ bao gồm những tài liệu cơ bản sau. Một là giấy tờ chứng minh tổ chức được thành lập và hoạt động hợp pháp theo quy định của pháp luật. Cụ thể là giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư. Thứ hai là giấy tờ chứng minh tư cách đại diện hợp pháp của chủ tài khoản hay kế toán trưởng. Thứ ba là giấy ủy quyền cho người đi thực hiện thủ tục nếu có. Thứ tư là giấy tờ pháp lý cá nhân của người có liên quan.
theo yêu cầu của ngân hàng. Thứ 5 là phiếu đăng ký hoặc là giấy đề nghị ký hợp đồng mở và sử dụng tài khoản tại ngân hàng do phía ngân hàng cung cấp. Theo đó, khi nhà đầu tư đã chuẩn bị được đầy đủ các hồ sơ cần thiết thì nhà đầu tư sẽ thực hiện thủ tục tại ngân hàng thương mại hoặc chi nhánh của ngân hàng nước ngoài được phép kinh doanh hoặc cung cấp dịch vụ ngoại hối tại Việt Nam. Theo đó thì quý nhà đầu tư có thể thực hiện thủ tục trực tiếp tại ngân hàng hoặc qua dịch vụ thông tin điện tử của ngân hàng đó. Thưa quý nhà đầu tư thân mến, vừa rồi là toàn bộ những nội dung liên quan đến việc thực hiện thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Việt Nam. Và tiếp theo sau đây chúng tôi xin chuyển sang chuyên mục hỏi đáp của chương trình. Tại đây thì chúng tôi cũng đã nhận được khá là nhiều câu hỏi của những độc giả quan tâm đến chương trình. Tôi xin được đọc câu hỏi như sau. Tôi là người Hàn Quốc mới sang Việt Nam. Công ty tôi đã mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp vào Việt Nam. Tuy nhiên, bây giờ công ty tôi đang muốn chuyển đổi để sử dụng tài khoản vốn ở một ngân hàng khác. Xin hỏi là chúng tôi có thể thực hiện được điều trên hay không? Đối với câu hỏi này là chị Bùi Dương có thể giải đáp cho khán giả không ạ? Vâng, trước hết xin cảm ơn câu hỏi của quý nhà đầu tư đã gửi tới cho chương trình ngày hôm nay. Tôi xin đưa ra giải đáp cho vấn đề này như sau ạ. Căn cứ theo khoản 4 điều 5 thông tư 06 năm 2019 của Ngân hàng Nhà nước thì đối với các đối tượng bao gồm doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài theo quy định tại khoản 2 điều 3 thông tư này, khi nhà đầu tư nước ngoài tham gia vào hợp đồng VCC hoặc trực tiếp tham gia hợp đồng PPP mà không thành lập doanh nghiệp dự án, khi các đối tượng này có nhu cầu thay đổi ngân hàng được phép nơi đã mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài thì sẽ thực hiện theo các bước như sau ạ. Bước 1 là mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại ngân hàng được phép khác. Bước 2 là tiến hành chuyển toàn bộ số dư trên tài khoản vốn đầu tư trực tiếp đã mở trước đây sang tài khoản vốn mới. Sau đó thì thực hiện đóng tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đã mở trước đó. Nhà đầu tư lưu ý rằng là tài khoản vốn đầu tư trực tiếp mở tại ngân hàng được phép thì chỉ được sử dụng để thực hiện các cái giao dịch thu chi theo quy định, cụ thể là các quy định tại điều 6 và điều 7 của thông tư 06 năm 2019 của Ngân hàng Nhà nước sau khi mà nhà đầu tư đã hoàn tất các bước nêu trên. Kính thưa quý vị khán giả, lời giải đáp vừa rồi của chị Dương cũng đã khép lại chương trình tư vấn pháp luật về đầu tư của chúng tôi tuần này. Mong rằng qua chương trình này, quý vị đã có những cái nhìn rõ nét hơn về thủ tục mở tài khoản vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tại Việt Nam. Nếu quý vị còn vướng mắc gì về thủ tục này hay cần tư vấn chuyên sâu hơn về các lĩnh vực như doanh nghiệp, tố tụng, dân sự, xúc tiến thương mại hay là kế toán thuế, vui lòng liên hệ với chúng tôi qua số điện thoại 097 211 8764 hoặc qua email info@tlklawfirm.vn hoặc comment trực tiếp dưới video này. Chúng tôi sẽ trả lời quý vị trong thời gian sớm nhất. Ngoài ra thì TLK rất mong nhận được sự quan tâm cũng như là phản hồi tích cực của quý vị, và đừng quên nhấn like, chia sẻ video này cũng như đăng ký kênh YouTube của công ty luật trách nhiệm hữu hạn TLK. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.